Thế em bán cái này bao nhiêu tiền nào? Cô mua hộ nào? 2 tiền. Hả? 2 tiền. 2 tiền á? Thế cô mua hộ nhá. Bỏ xuống này. Mẹ anh về rồi. Anh về rồi hả? Ôi, con có mẹ rồi à? Về đây mẹ bóc cho anh. Người đang đi chơi con người đang về. Mẹ. Em có gì có về nữa không? Mẹ trai. Đây rồi. Đây là chơi nhất. Mẹ xin mẹ làm nhé. Ăn cái này luôn á. Anh nhá. Mẹ ăn như nào ấy? Ăn như nào? Mẹ. Mẹ ăn như nào ấy? Con gà tre của ai á? Đâu? Đọc luôn. Con gà tre của họ. Mẹ anh là mẹ tụi anh ăn gì nha. Anh nha. Mẹ anh là con luôn không? Hả? Qua đây. Anh ơi, một tí mẹ đi hái ngô cho anh mang đi bán nhá. Mẹ đau chân, mẹ không đi được, mẹ hái ngô anh mang đi bán hộ mẹ nhá. Anh khoan người tôi nhập bà. Từ từ mẹ bóc qua. Cũng là
Mẹ đến mẹ đi lấy cái mua cho anh ra đi, xong mình đi để mua cho anh mang đi bán hộ mẹ nhé. Mẹ thử đi không? Anh đi không nhé. Anh mẹ đâu? Nha. Nha. Mẹ ngủ đi. Mẹ đi ngủ á? Thì anh tự đi hái nhé. Mẹ hãy cùng anh xong một tí mẹ mới đi ngủ nhé. Lâu quá mẹ chết tay rồi. Đi theo anh làm gì? Mẹ xem ở đây con. Ôi, to lắm ô. To lắm. Wow. Wow. Nhớ. Mẹ, ở bên này ra chưa? Trời ơi. Không lắm đâu. Là cái gì nữa? Đào củ khoai tiếp. Mẹ đi mẹ bông hoa đây này. Đây này. Cái áo của mẹ bông đây này. Có quả là nước ở trong chói. Wow. To lắm đấy. To lắm đấy. Ừ. Ở trong của anh á. Ừ. Mẹ, nó to thế. Wow. Mẹ để hộ anh. Vứt vào gì? Đấy. Chính tàu là. Cái tàu. Mẹ đi đây. Mẹ đi đây. Đây. Kiểu nó gì? Mẹ ở bên này nữa. Nó mềm mềm quá. Bảo tiểu dê. Nhưng mà anh phải đi để ngô này nhá. Để ngô đâu? Để ngô ở nhà mình nhá. Trời ơi, bảo tiểu thế. Đây của anh bẩm lắm ấy. Mẹ anh cống nổi. Mẹ anh cống nổi mà. Mẹ anh đi đây nè. Đây. Tao lửa. Tao nè, nó nè nè. Tao lửa. Tao lửa. Tao đi thôi. What? Ôi dạy tải á. Anh có mẹ dạy cả. Nặng không? Không. Cá.
Thợ một. Quá. Đưa vào một. Anh đi nhá. Anh đi bán hộ mẹ nhá. Anh đi ra tít nhà gần nhà của bác Hương đi bán đấy nhá. Rồi tí một tí anh về nhá. Vâng. Đi cẩn thận nhá. Đi cẩn thận nhá. Mẹ đi nhà đâu? Té luôn. Rồi. Cô lấy đâu này, chú cho anh tiền này. Đi Đi về nha, bye chú chưa? Nè. Em ăn cái gì đấy? Em ăn ngoa. Cái gì đấy? Em ăn ngoa. Em đi một mình á? Thế mẹ của em đâu? Mẹ của em mệt rồi á? Em đi bán ngô mua thuốc cho mẹ á? Ồ, thương quá. Thế em bán cái này bao nhiêu tiền nào? Cô mua hộ nào? 2 tiền. Hả? 2 tiền. 2 tiền á? Thế cô mua hộ nhá. Bỏ xuống này. Đấy, thương quá. Không có túi à? Em không có túi à? Có 2 củ khoai nữa đấy. Nào. Đấy. Cô cho tiền nhá. Mang về đi mua thuốc cho mẹ nhá. Đây. Đấy, đi về nhá. Đi đường này chứ, đi nhá.
Chả mình thấy anh rất tạp với một số xíu.
chín rồi.
hả? Anh có bán hết mua không? Bán hết rồi tiền đâu? Giỏi thế. Nóng không? Bỏ gùi ra nhé. Rồi đi ra kia ngồi. Mẹ làm bánh sắp chín rồi đấy. Con trai của mẹ giỏi thế. Ngồi đấy đợi nhá, mẹ làm bánh nhé. Anh đói chưa? Đói rồi hả? Mẹ làm bánh cho mẹ cho ăn nhé. Quá. Con gì ăn chưa? Con gì ăn chưa? Chưa. Mình nhanh nhanh là chưa ăn. Không trèo lên tiếng nhau đấy. Cái này cái nồi. Cái muối của con xin một câu đâu. Mẹ đang nói này. Như này như này như này như này như này á. Vâng. Như này như này như này như này như này á. Như này như làm bộ cái rổ nhá. Vâng. Mẹ để cẩn thận nhá. Vâng ạ. Xong bà đi nhá vào lửa nhá. Vâng. Mẹ nấu chín. Mẹ nấu nhiều vào. Nấu cái này xong đây. Ăn xong rồi. Dạ, em mẹ lạo đâu ấy? Kia. Nấu. Mẹ nấu chưa đó. Ý. Để tiếp. Cái này sao lấy được rồi? Cái này sao lấy được? Sao? Cái này là không phải là như này không? Chưa. Phải đấy. Sai rồi. Con chim con. Con con lập. Mẹ đấy, đây. Mẹ ăn nhá. Nóng lắm, đợi một tí thôi. Mẹ sức khỏe mẹ không mang đi về à?
thơm quá. Thơm lắm anh ơi. Chín rồi. Giúp anh nha. Như này. Thế á? Bye. Bánh ăn thôi. Mẹ, anh ăn kem này. Nóng quá. Mẹ để đi. Thơm lắm. Đói rồi phải không? Ngon đó. Ăn. Ngon. Tôi ngắn này. Mẹ đừng có mẹ đừng có cậu mẹ đừng có cậu em không nhá. Mẹ nuôi anh cùng đánh anh rồi ấy. Đâu anh còn đủ xuống rồi đâu. Đang ăn đi. Ăn nước.